Ai cũng biết ăn sữa chua hàng ngày rất tốt cho sức khỏe của chúng ta, đặc biệt là tốt cho hệ tiêu hóa. Và các thành viên trong gia đình của Vi Dung rất thích ăn sữa chua được làm từ máy làm sữa chua Sogun, một sản phẩm mới của công ty cổ phần thương mại Hoàng Bách. Máy làm sữa chua Sogun được sản xuất theo công nghệ Hàn Quốc. Máy được thiết kế tinh tế, thân thiện với người sử dụng. Máy có kiểu dáng khép kín, đảm bảo cho quá trình lên men, chống ô nhiễm cho sữa chua. Đặc biệt, thiết kế này cũng tối ưu hóa cho quá trình thu nhiệt để đảm bảo hoạt tính của vi sinh sữa chua. Máy làm sữa chua có các cốc làm sữa chua riêng biệt. Các cốc này được làm bằng nguyên liệu cao cấp rất an toàn cho sức khỏe. Cách sử dụng chiếc máy làm sữa chua Sogun này vô cùng đơn giản. Trước tiên, các bạn chỉ cần cho một lượng sữa đặc vào trong nước ấm với lượng vừa đủ. Tiếp theo, chúng ta cho một cốc sữa chua vào đó để làm men. Sau đó chúng ta khuấy đều lên. Và bây giờ thì chúng ta chỉ cần cho nguyên liệu này vào trong các cốc của máy làm sữa chua Sogun. Sau đó cài đặt thời gian. Có một điều đặc biệt là nắp của chiếc máy làm sữa chua Sogun được thiết kế hoàn toàn trong suốt, chính vì vậy mà các bạn có thể nhìn được toàn bộ quá trình làm sữa chua của chiếc máy thông minh này. Như vậy là chỉ từ 4 đến 6 tiếng đồng hồ, máy làm sữa chua Sogun đã mang đến cho chúng ta những cốc sữa chua ngon tuyệt. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng thưởng thức nhé. Đặc biệt, sản phẩm chỉ có công suất 15W, rất tiết kiệm điện năng. Ngoài ra, máy làm sữa chua Sogun có 2 dòng sản phẩm. Một dòng máy làm sữa chua cốc bằng thủy tinh được bán với giá 590.000 đồng. Và máy làm sữa chua cốc bằng nhựa được bán với giá 380.000 đồng, rất nhiều lựa chọn cho người sử dụng. Các sản phẩm đều được bảo hành trong thời gian 1 năm.